Anh em làm quân sư tình yêu, kết quả lại bất ngờ thành đôi với Hoa Khôi. Tưởng chừng là tình yêu của anh em, thực chất là cuộc đấu trí của hai quân sư. Kết quả hai người kia còn chưa nắm tay. Hai quân sư là tôi và cô ấy đã thành đôi rồi. Ngay sáng hôm nay, bạn cùng phòng Chu Lãng dưới sự giúp đỡ của tôi đã thành công kết bạn xa lâu với nữ thần của cậu ấy. Định gửi lời khen ngợi cho nữ thần sao? Nhưng tôi đã đưa tay ngăn lại. Đợi đã, kẻ đi sau luôn là trò hề. Anh, vậy tôi nên nói gì? Tôi cầm điện thoại lên nhập một dãy. Đối phương đăng nhập tin nhắn. Không phải là ca. Anh gửi như vậy có phải hơi kỳ lạ không? Cậu hiểu gì chứ? Tôi gửi tin nhắn này đi. Không chỉ có thể khơi gợi sự tò mò của đối phương, mà còn nắm thế chủ động. Còn có thể tránh cho cậu những lời lẽ ngớ ngẩn như chào buổi tối. Đánh lạc hướng, ném đá dò đường. Nếu đối phương tò mò, hỏi cậu có phải điện thoại bị lỗi không? Vậy chẳng phải thế chủ động đã nằm trong tay chúng ta rồi sao? Ô, sau này cậu chính là quân sư tình yêu của phòng 301 chúng ta. Tin nhắn vừa gửi đi. Cùng lúc đó, trong phòng 507 ký túc xá nữ, một nữ sinh cầm điện thoại ngồi trên ghế, bị ba bạn cùng phòng vây quanh. Duyệt Duyệt, đối phương gửi tin nhắn đến rồi. Mau xem gửi gì đi. Giang Nguyệt Duyệt mở tin nhắn, nhìn dòng chữ gửi đến, đối phương đăng nhập tin nhắn. Ngạc nhiên nhìn ba cô bạn thân. Đây là ý gì vậy? Chẳng lẽ điện thoại của cậu ta bị lỗi rồi? Ngay sáng hôm nay, có một chàng trai trông cũng được, nhìn khá chững chạc mượn thẻ ăn của cô ấy. Lấy lý do trả tiền để xin số xa lâu của cô ấy. Ấn tượng của cô ấy về đối phương cũng khá tốt, vì vậy cũng không từ chối. Nhưng cô ấy không có nhiều kinh nghiệm yêu đương, vì vậy đã nhờ đến ba cô bạn thân. Chú Tiết trầm ngâm một lát rồi nói, có lẽ đối phương quá kích động, nên vô tình làm không đúng. Đối phương cố ý gửi như vậy đấy. Mê mơ, cậu xem đã qua 2 phút rưỡi rồi, đối phương vẫn chưa giải thích gì. Vậy là cố ý gửi như vậy rồi. Cậu nói đúng. Nếu thật sự là nhầm lẫn thì chắc chắn đã giải thích rồi. Nhưng Thư Giao, cậu ấy gửi như vậy để làm gì? Đây là cao thủ. Trong xã hội bây giờ ai cũng biết. Sau khi kết bạn với nhau, lời chào mở đầu rất quan trọng. Cái gọi là xin chào, kẻ đi sau luôn là trò hề. Cậu ta trực tiếp gửi một tin nhắn hệ thống như vậy, chính là để khơi gợi sự tò mò của Nguyệt Duyệt. Một thao tác đơn giản, đánh lạc hướng, trực tiếp biến bị động thành chủ động. Người này không đơn giản. Giang Nguyệt Duyệt nghe vậy cảm thấy khó tin. Nhưng